chấp ngăn tù. Lúc nãy là hạ thổ, bây giờ là hạ thủy. Lúc bê lên còn khó hơn. Lúc mà người ta trèo vào trong, người ta hạ thủy là người ta làm các cái nọ kia hiện đại lắm. Nhìn cái này là tôi không làm cái móc gì. Móc như nào? Móc thì lúc lên đấy. Lúc lên thì làm sao mà nổi được dây kia vào? Không hiểu nữa. Đấy, cờ đẹp chưa? Cờ Việt Nam đẹp chưa? Máy phanh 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 phanh. Này, phấn không? Hoan hô đi. Phát đây, tí nữa phát đây. Hướng dây tí. Lên gậy. Ôi, ra biển rồi. Được rồi, cứ cho chân vịt ra ngoài đi. Đâu không sợ. Cho chân vịt ra đi. Đấy, đuôi này, đấy đuôi. Đấy đầu. Đấy đuôi nó khó chứ. Con cá này là con cá gì? Đấy, con voi. Khoảng con voi. Bay rồi. Tao ngay bám vào đấy đi. Phải cái bùn, đáy bùn nữa thì. Vào đây vào, kia nóc cái nhỏ đuôi đấy. Vào đây vào. Quan tính. Thấy chưa? Cái tàu đấy. Chào đi. Lái đi. Mới mới ăn trời chứ. Lái. Lái xuống khởi động đi. Gãy. Thăm rồi. Ui, tàu đâu mất rồi.
nào có nước nó vào. Lát vào, lát cắt vào. Nước nó vào thì chích cắt. Cuốn hướng biển đông, thêm một ngày, thêm lục địa lại oằn lên đau nhói. Ngàn năm xưa cha ông đi mở cõi, phía chân trời sương cốt gửi hoàng sa. Ngoài khơi xa vẫn lần vần bóng mang loài lam sói. Thèm khát bao cơn giông dập dồn sâu bờ bãi, con của mẹ vật lộn giữa biển khơi. Có nơi nào như tổ quốc của tôi? Đất cha ông chưa nguôi ngày đoàn tụ, trong nguy nan vẫn gồng lên giữ đất. Tổ quốc lóe lên hình tia chớp ngăn thù. Bão giông không còn cơn gió lộng, cơn bão lòng cuồn cuộn hướng biển đông. Thêm một ngày, thêm lục địa lại oằn lên đau nhói. Ngàn năm xưa cha ông đi mở cõi, phía chân trời sương cốt gửi hoàng sa. Ngoài khơi xa lần vần bóng mang loài lam sói, đôi môi nên thèm khát bao cơn giông dập dồn sâu bờ bãi, con của mẹ vật lộn giữa biển khơi. Có nơi nào như tổ quốc của tôi? Đất cha ông chưa nguôi ngày đoàn tụ, trong nguy nan vẫn gồng lên giữ đất. Chớp ngâm thù ngoài khơi xa vẫn lần vần bóng ma. Loài lang sói đôi môi nên thèm khát bao cơn giông dập dồn xô bờ bãi, con của mẹ vật lộn giữa biển khơi. Có nơi nào như tổ quốc của tôi? Cha ông chưa nguôi ngày đoàn tụ, trong nguy nan vẫn gồng lên giữ đất. Tổ quốc lóe lên hình tia chớp ngăn thù. Thêm một ngày biển lặng mà lòng người dấn động, trong lòng người từng đã sống trao dấu.
Anh kế hoạch chạy trong trong sông tàu đi anh ơi. Đấy, cái tròn này thôi, xong để anh đá một cỗ chỗ rồi. Mà lòng người rất đau.